Kính thưa các thầy cô giáo cùng toàn thể các bạn học sinh, bạn hãy vui cùng những người lính trẻ rất yêu đời và luôn mơ ước mơ được giữ trong tim mình những tháng năm đồng đội bên nhau. Với chủ đề uống nước nhớ nguồn lớp 7A, chúng em xin gửi tới các thầy cô cùng toàn thể các bạn học sinh bài thơ Chào mừng 22 tháng 12 và bài hát Ước mơ chiến sĩ của nhạc sĩ Lưu Hà An. Toàn dân mừng ngày thành lập của quân đội mình, quân đội cụ Hồ Chí Minh, những người gìn giữ hòa bình tự do. Biển Đông sóng lớn gió to, vẫn chắc tay súng giữ cho vững bền. Quân tướng từ dưới lên trên, một lòng một dạ không quên lời thề. Giữ vững tấc đất miền quê tuổi xanh không tiếc, chẳng hề gian nan, khó khăn dù vẫn muôn vàn. Đoàn quân vẫn bước, vẫn quanh quân hành. Quân dân như bức tường thành Việt Nam, đất nước Việt Nam xứ danh anh hùng. Cuộc đời